Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 57, sau khi Diệp Phàm nói ra bí mật về Thanh Đồng Tiên Điện, Khương Gia và Diêu Quang Thánh Điện rất nhanh đã cho người tới đó truy tìm bảo vật. Cũng trong lúc đó, ở tại Cơ Gia, trong cơn mưa tầm tã lại bất chợt xuất hiện một bóng người đi tới. Ngay lập tức, chẳng nói hai lời, hắn ta liền ra tay săn bằng nơi này. Thế vậy, người trong Cơ Gia lập tức xuất hiện. Thế nhưng, thiếu niên kia chỉ chớp mắt, toàn bộ người trong Cơ Gia đã bỏ mạng hết. Lúc này, chỉ còn lại anh em Cơ Hạo Nguyệt cùng một vị thái thượng trưởng lão của Cơ Gia là còn sống. Biết người kia truy sát hai anh em Cơ Hạo Nguyệt, vị lão nhân kia đã liền ra tay cầm chân người trước mắt, mở một con đường máu giúp Cơ Tử Nguyệt cùng Cơ Hạo Nguyệt chạy trốn. Cũng nhờ vậy, Cơ Tử Nguyệt đã bỏ chạy đi được khá xa, thế nhưng phía sau nàng vẫn bị một đám người đuổi theo vô cùng giáo diết. Vừa đuổi, công kích từ phía đám người này cũng không ngừng phóng về phía người nàng, khiến Tử Nguyệt phải dùng ra lá chắn bao phủ lấy cơ thể. Trong khoảnh khắc công kích đánh vào, lá chắn vỡ nát, thân thể Cơ Tử Nguyệt liền bị chấn bay ngược ra sau và thương nặng. Thời khắc ấy trên người nàng bất chợt xuất hiện quang mang lập lờ bao phủ. Thế nhưng, đám người kia rất nhanh đã kết ấn tung ra một đòn tuyệt sát. Trong khoảnh khắc công kích đánh tới người Cơ Tử Nguyệt, một vụ nổ ầm ầm bất chợt bạo phát, làm nơi đây như nổ tung, đám người kia bị chấn bay ra xa. Nhân cơ hội đó, Tử Nguyệt cũng mau chóng chạy thoát vào sâu trong rừng. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, Diệp Phàm bây giờ đã xuất hiện ở tại một sơn thôn hẻo lánh, trên đầu đeo một cái nón để ẩn giấu đi khuôn mặt. Khi nghe người xung quanh nói về sự tình của Cơ Gia, đồng thời biết tin họ bị Khổng Tước Vương truy sát thì vô cùng lo lắng. Trong lúc đang nghe ngóng thì bất chợt, anh ấy thấy Cơ Tử Nguyệt dùng đại hư không thuật phóng đến. Sau đó, nàng lảo đảo tiến về phía Diệp Phàm rồi cứ thế ngất đi. Thấy vậy, Diệp Phàm vô cùng lo lắng, nhìn vết thương trên người nàng, anh ấy lập tức hiểu ra sự tình. Ngay lập tức, Diệp Phàm liền bế nàng trên tay, sau đó một đường bay đi. Vào trong rừng sâu, Diệp Phàm mới để Cơ Tử Nguyệt nằm xuống. Sau đó, anh ấy liền lấy ra thần tuyền và đổ vào miệng của nàng. Giờ khắc này, Cơ Tử Nguyệt mê man, nàng không ngừng gọi ca ca của mình. Không lâu sau, Cơ Tử Nguyệt mới tỉnh lại. Ngay lập tức, nàng liền nói cho Diệp Phàm biết sự tình, mình và ca ca bị Khổng Tước Vương truy sát. Đang trong lúc cùng nhau trò chuyện thì bất chợt xuất hiện một đám người giống những tên khi trước truy sát Cơ Tử Nguyệt. Thấy vậy, Diệp Phàm liền dẫn Cơ Tử Nguyệt chạy trốn, đi sâu vào trong rừng, hai người bất chợt thấy một cái tổ của Thiểm Điện Điểu. Bởi thế, hai người đã cố tình đi qua đó và dẫn dụ đám người kia đi theo. Thế nhưng cũng vì vậy, Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt bị Thiểm Điện Điểu phát hiện. Ngay lập tức, nó liền truy đuổi hai người. Trong tình huống cấp bách, Diệp Phàm đã liền thi triển đại hư không thuật dẫn Cơ Tử Nguyệt chạy trốn. Ở phía sau, khi đám người kia đuổi tới, bọn họ đã chạm mặt Thiểm Điện Điểu. Bởi vậy, con chim kia liền gầm lên, sau đó lao như tia chớp hướng về phía đám người kia công kích. Thấy thế, tên kia xuất ra một cái tháp khổng lồ. Sau đó, hắn ta liền cùng Thiểm Điện Ưng giao chiến. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm vang lan khắp nơi này. Thấy vậy, Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt mau chóng chạy sâu vào bên trong khu rừng, đặt Cơ Tử Nguyệt ngồi xuống một gốc cây. Diệp Phàm đến đi xung quanh nhặt vài quả táo để ăn, thì bất chợt phía sau lưng anh ấy xuất hiện một bóng người. Nhìn thấy thân ảnh kia, Cơ Tử Nguyệt run sợ nói: "Diệp Phàm, mau quay trở lại." Nghe thế, Diệp Phàm quay lại thì thấy một thiếu niên trẻ tuổi xuất hiện. Ngay lập tức, anh ấy liền cùng thiếu niên kia trò chuyện. Thế nhưng khi biết người này là Khổng Tước Vương, anh ấy mới cảm thấy sợ hãi. Cùng nhau trao đổi một hồi, Khổng Tước Vương nói hắn ta rất hứng thú với thể chất của Diệp Phàm, bởi thế hắn ta muốn kiểm tra một chút. Nghe vậy, Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt vô cùng kinh ngạc, hỏi thêm Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt một chút. Khổng Tước Vương bàn tay đột nhiên dâng lên. Sau đó nơi đây liền xuất hiện dị tượng. Nhìn Diệp Phàm, Khổng Tước Vương liền nói anh ấy đi vào bên trong dị tượng để kiểm tra thử. Thấy thế, Diệp Phàm cũng không phản kháng, anh ấy lập tức làm theo lời người kia nói. Xong xuôi, biết được thể chất của Diệp Phàm, Khổng Tước Vương nói sẽ để Diệp Phàm rời đi. Tuy nhiên, hắn lại muốn bắt Cơ Tử Nguyệt đi theo mình. Nghe vậy, Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt nhíu mày. Thế nhưng cũng đúng vào lúc này, Khổng Tước Vương lại bất ngờ cười lớn nhìn về phía chân trời nói: "Nam Cung Chính, nếu tới đã tới rồi, sao còn không hiện thân?" Dứt lời, một thiếu niên tóc bạc xuất hiện. Hắn ta nói với Khổng Tước Vương, khi xưa hắn đã cùng Cơ Gia giao ước, nếu như có thể cứu một trong hai anh em Cơ Hạo Nguyệt thì sẽ nhận một người làm đệ tử. Thế nhưng nghe xong, Khổng Tước Vương vẫn mặc kệ. Cuối cùng, hai người cùng nhau giao chiến, dị tượng trên người cũng liền bạo phát thần lực kinh người. Đến đây thì hết tập 58 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.